We show up in the party. We show up in the party. We show up in the party. Chào bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh ĐIliwon THOÉI Sấ nha. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay chiếc sạc của con Nguyen Star 3 nha các bạn. Con này chiếc sạc nó bị chạm nè các bạn. Gầm vô nó không lên mà nó nóng với chiếc sạc này nè. Mình này chiếc sạc mới mình nha các bạn. Giờ mình sẽ tiến hành là mình tháo ra mình thay chiếc sạc. Mình tháo cái xong cái máy cái nắp lưng ra xong rồi nha các bạn. Giờ mình tiến hành là tháo cái cụm chiên sạc ra. Tại này mình tháo ốc rồi, mình tháo cho nhanh khỏi các bạn coi khỏi mất thời gian. Giờ tháo cụm chiên sạc, thay chiên sạc nha các bạn.